Khi chúng ta nhìn thấy một chiếc tàu sân bay, thứ hiện ra trước mắt giống như một hòn đảo kim loại khổng lồ, một biểu tượng của sức mạnh tuyệt đối trên đại dương. Với chiều dài hơn 300 mét và trọng lượng lên tới 100.000 tấn, cảm giác như chẳng có thứ gì trên đời này có thể làm lung lay được nó. Thế nhưng giữa đại dương bao la, ngay cả những gã khổng lồ ấy cũng chỉ như một chiếc lá tre khi đối mặt với cơn thịnh nộ của những siêu bão. Liệu tàu sân bay có thể trụ vững hay sẽ bị những cơn sóng cao bằng tòa nhà 10 tầng đánh cho phơi bụng? Để hiểu tại sao một con tàu cao lêu nghêu với sàn đáp phẳng lì như một cái sân bóng lại không dễ bị lật, chúng ta phải nhìn sâu xuống phía dưới mặt nước. Các bạn cứ tưởng tượng tàu sân bay giống như một con lật đật khổng lồ. Dù bạn có đẩy nghiêng nó đến cỡ nào, nó vẫn luôn có xu hướng đứng dậy và đứng thẳng. Bí mật nằm ở chỗ, mặc dù phần nổi trên mặt nước trông cực kỳ đồ sộ với tháp chỉ huy và hàng chục chiếc tiêm kích, nhưng thực tế phần lớn trọng lượng khủng khiếp nhất của con tàu lại nằm ở tận đáy. Đó là nơi đặt các lò phản ứng hạt nhân nặng hàng ngàn tấn, có hệ thống máy móc, có kho đạn dược và hàng triệu lít nhiên liệu. Trọng tâm của con tàu được đặt cực thấp, thấp đến mức nó trở thành một cái mỏ neo tự nhiên giữ con tàu luôn thăng bằng trước những con sóng dữ. Chưa hết, cái vỏ của gã khổng lồ này không phải là loại thép bình thường. Các kỹ sư đã sử dụng những loại thép siêu cường lực, loại vật liệu mà chỉ cần nghe tên thôi, giới cơ khí đã phải ngả mũ. Loại thép này không chỉ cứng đến mức đạn bắn không thủng, mà còn có một đặc tính cực kỳ quan trọng, đó là độ đàn hồi. Khi một con sóng thần đập thẳng vào mạn tàu với lực hàng chục ngàn tấn, thân tàu không hề cứng nhắc mà nó thực sự nhún một chút, hấp thụ toàn bộ năng lượng đó để rồi trở lại hình dáng như cũ. Nếu tàu sân bay mà cứng như một khối bê tông, nó đã bị bão đánh cho vỡ vụn từ lâu rồi. Nhưng chính cái sự vừa cứng vừa mềm này đã tạo ra một bộ khung bất bại, giúp tàu sân bay chịu được những áp lực mà không một công trình nào trên đất liền có thể tưởng tượng nổi. Sự liên kết giữa cấu trúc thép và thiết kế trọng tâm thấp này tạo ra một lá chắn vật lý đầu tiên. Nhưng đại dương không chỉ có gió, nó còn có những con sóng quái vật có thể nhấc bổng các con tàu lên không trung. Để đối phó với điều này, tàu sân bay hiện đại còn trang bị những cái vây khổng lồ dưới nước gọi là cánh ổn định. Khi cảm biến nhận thấy tàu bắt đầu nghiêng sang trái chẳng hạn, những chiếc vây này sẽ xoay góc để lực nước đẩy tàu về phía bên phải. Nó giống như cách những người nghệ sĩ đang giang tay để giữ thăng bằng khi đi trên một sợi dây. Kết hợp với hệ thống bể nước dằn điều khiển bằng máy tính, nước sẽ được bơm qua lại giữa các khoang với tốc độ thần tốc để đối trọng lại lực đẩy của cơn bão, giữ cho sàn đáp luôn ở trạng thái cân bằng nhất có thể. Thế nhưng, trong kỹ thuật hàng hải, có một khái niệm được gọi là góc lật tới hạn. Đối với tàu sân bay, con số này thường mức cực kỳ ấn tượng, tức là nó có thể nghiêng khoảng 50 đến 60 độ. Bạn thử tưởng tượng cái nhà mình đang ở mà nó nghiêng một góc 60 độ, lúc đó thì tường chắc chắn đã biến thành sàn rồi. Và nhờ thiết kế lật đật đã nói ở trên, tàu sân bay có khả năng tự phục hồi cực kỳ kinh dị. Ngay cả khi một con sóng cực lớn đánh nghiêng tàu đến 40 độ, lực trọng trường vẫn sẽ kéo nó đứng thẳng lại chỉ trong vài giây. Tuy nhiên khó lật không có nghĩa là không bao giờ lật. Có một hiện tượng vật lý gọi là cộng hưởng sóng. Đây mới chính là sát thủ thực sự. Nếu nhịp điệu của những con sóng trùng khớp một cách đen đủi với nhịp lắc tự nhiên của tàu, mỗi con sóng đập vào sẽ giống như một cú đẩy mạnh thêm cho chiếc võng đang đung đưa. Độ nghiêng cứ thế tăng dần cho đến khi vượt quá giới hạn chịu đựng. Nhưng để điều này xảy ra, con tàu phải ở trong trạng thái tồi tệ nhất, đó là mất động lực. Nếu động cơ hạt nhân có vấn đề, tàu không thể di chuyển, nó sẽ bị bão xoay ngang thân tàu ra. Lúc này mạn tàu dài hơn 300 mét sẽ giống một cái bia hứng trọn toàn bộ sức mạnh của siêu bão. Đó là lúc nguy cơ lật nhào trở thành rõ rệt nhất. Nhưng bạn cũng đừng quá lo lắng cho những thủy thủ ở trên đó. Thiết kế của tàu sân bay hiện đại là một mê cung của những khoang kín nước. Cho dù nước có tràn vào một vài tầng, người ta chỉ cần đóng các cánh cửa thép dày cả tấc lại là xong. Con tàu vẫn đủ sức nổi. Để một chiếc tàu sân bay lớp Nimitz hay Ford bị lật, nó cần một sự kết hợp hủy diệt giữa một trận siêu bão chưa từng có trong lịch sử, cộng với việc toàn bộ hệ thống máy móc tê liệt và hàng loạt sai lầm của con người. Với trình độ khoa học hiện nay, kịch bản đó gần như chỉ xuất hiện trong các bộ phim thảm họa của Hollywood mà thôi. Nhưng đó là câu chuyện của ngày nay. Và để có được sự tự tin như ngày nay, con người đã phải trải qua những cái giá rất đắt bằng máu và nước mắt. Nhắc đến tàu sân bay gặp bão, không ai có thể quên được cơn bão Cobra vào năm 1944. Lúc đó đô đốc William Halsey của Mỹ, một người nổi tiếng cứng rắn, đã đưa cả hạm đội hùng hậu đi thẳng vào tâm bão vì chủ quan và đánh giá quá thấp mẹ thiên nhiên. Kết quả là một thảm kịch kinh hoàng. 3 tàu khu trục bị lật úp và chìm hoàn toàn. Hàng trăm máy bay trên tàu sân bay bị hất tung xuống biển hoặc va đập vào nhau và bốc cháy ngùn ngụt. Những chiếc tàu sân bay hạng nhẹ lúc bấy giờ đã bị nghiêng tới mức sàn tàu gần như dựng đứng.
và hơn 700 thủy thủ đã ra đi mãi mãi, họ đã mãi mãi nằm dưới đáy biển. Sự kiện này đã thay đổi hoàn toàn tư duy của hải quân thế giới. Người ta nhận ra rằng dù tàu có to đến đâu, thép có cứng đến mấy thì việc đối đầu tay đôi với mẹ thiên nhiên là một hành động cực kỳ dại dột. Từ đó ngành khí tượng quân sự ra đời và trở thành bộ não của mọi chuyến hải trình. Ngày nay, mỗi biên đội tàu sân bay đều có đội ngũ chuyên gia khí tượng đi kèm, sử dụng những siêu máy tính và dữ liệu từ mạng lưới vệ tinh dày đặc để dự báo bão trước cả tuần lễ. Họ không chỉ nhìn thấy bão mà họ còn biết rõ sức gió, hướng đi và độ cao của sóng trong từng giờ. Chính vì thế, khái niệm chịu được bão ngày nay đã chuyển sang một tầng cao mới. Không phải là đứng im cho bão đánh mà là hãy tránh bão một cách thông minh. Với vận tốc có thể lên tới hơn 30 hải lý một giờ, tức là khoảng 56 km một giờ, tàu sân bay thực chất là một vận động viên điền kinh ở trên mặt biển. Khi vệ tinh báo có siêu bão được hình thành, thuyền trưởng sẽ điều khiển con tàu thực hiện một cú chạy đà ngoạn mục để thoát khỏi vùng nguy hiểm hoặc chọn một vị trí mà ít nhất bão chỉ có thể quét qua rìa. Sự dũng cảm của người lính hải quân thời đại mới không nằm ở việc lao vào bão tố, mà là biết cách bảo vệ tài sản hàng chục tỷ đô và sinh mạng của hàng nghìn đồng đội bằng trí tuệ và công nghệ. Nhưng nếu chẳng may không tránh kịp và phải đối mặt trực diện với một trận cuồng phong, không gian bên trong tàu sân bay sẽ biến thành một thế giới hoàn toàn khác. Các bạn hãy tưởng tượng mình đang trong một ngôi nhà 20 tầng, nhưng cái tòa nhà đó cứ trồm lên rồi lại nện xuống mặt nước. Mỗi một lần mũi tàu rơi từ đỉnh sóng xuống, một tiếng uỳnh sẽ rung chuyển cả vạn tấn thép. Tiếng uỳnh đó sẽ vang lên, cảm giác như ai đó cầm một cây búa tạ khổng lồ đập thẳng vào tai. Lúc này, toàn bộ máy bay trên boong dưới khoang chứa phải được xích chặt bằng những sợi dây xích thép siêu nặng vào các lỗ neo dưới sàn. Chỉ cần một sợi xích bị đứt, chiếc tiêm kích triệu đô sẽ biến thành một quả cầu sắt tàn phá mọi thứ trên đường nó lăn. Cảnh tượng trên sàn đáp lúc siêu bão đi qua thực sự là một thước phim kinh dị ngoài đời thực nếu nó thực sự xảy ra. Sóng biển có thể cao đến mức tràn qua cả sàn đáp vốn đã cao tương đương một tòa nhà 10 tầng. Nước biển đổ xuống như những thác nước khổng lồ, cuốn phăng mọi thứ không được cố định. Gió thì rít lên những tiếng kinh hồn bạt vía qua các khe hở của tháp chỉ huy. Các thủy thủ được lệnh ở yên trong khoang, mọi cửa kín được khóa chặt. Việc di chuyển trong hành lang tàu lúc này giống như một bài tập thể dục cường độ cao. Tay phải bám chặt vào các tay vịn nếu không muốn bị hất văng vào vách thép mỗi khi tàu nghiêng ngả. Thế nhưng, điều kỳ diệu là ngay cả trong hoàn cảnh đó, các hoạt động cốt yếu của tàu vẫn diễn ra. Các kỹ sư vẫn vận hành lò phản ứng, các đầu bếp vẫn cố gắng chuẩn bị bữa ăn, dù việc giữ cái chảo trên bếp lúc này là cả một nghệ thuật, và hệ thống radar vẫn quét liên tục để đảm bảo an toàn. Tàu sân bay không chỉ là một cỗ máy chiến tranh, nó còn là một thực thể sống có khả năng chịu đựng và thích nghi cực kỳ kinh khủng. Cái cảm giác nhỏ bé của con người trước thiên nhiên lúc này được bù đắp bởi sự vững chãi của khối thép bao quanh, tạo ra một sự tương phản đầy thú vị giữa sức mạnh tự nhiên và trí tuệ nhân tạo. Để chốt lại vấn đề, chúng ta cần hiểu rằng tàu sân bay có thể chịu được siêu bão, nhưng nó không thích làm điều đó. Các tàu sân bay hiện đại có một khu vực gọi là vùng tránh bão. Chỉ cần radar báo bão cấp độ 12 trở lên, tàu sẽ lập tức thay đổi lộ trình. Tại sao phải làm như vậy khi tàu hoàn toàn có thể trụ vững? Câu trả lời đơn giản, vì hiệu quả kinh tế và an toàn quân sự. Một trận bão dù không làm chìm tàu, nhưng nó có thể làm bong tróc lớp sơn tàng hình đắt đỏ của máy bay, làm hỏng các hệ thống anten tinh vi trên tháp chỉ huy, và quan trọng nhất là làm kiệt sức thủy thủ đoàn. Nếu thấy câu chuyện này thú vị, bạn hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong các video tới.